Trương Thiên, bạn thân của Võ Tòng, giáo viên mới của trường tiểu học Lương Sơn Bạc. Sáng nay Võ Tòng đi thị trấn mua rau, đưa Trương Thiên một đoạn đường. Trương Thiên, học sinh ở thị trấn lúc nào nhập học? Ngày mai đăng ký, hôm nay học sinh nội trú đều về trường dọn phòng. Võ Tòng nhớ tới lời hứa với cháu gái. Xe máy quẹo một cái quay về trường trung học Cao Nhai. Cháu gái tôi ở nội trú, tôi đi xem nó ở phòng nội trú nào. Tôi đã hứa với nó không cho nó ở nội trú năm nay. Xe máy dừng trước cổng trường, rút chìa khóa cầm trên tay bước vào trong trường. Một luồng khí rất quen thuộc ạt tới. Trương Thiên, cậu nhìn xem, 8 năm trước bọn mình học ở trường này. 8 năm sau vẫn không có gì thay đổi. Cậu nói mình thời nội trú khổ thế nào? Trương Thiên cũng đầy những lời than phiền về cuộc sống nội trú. Nếu thời điểm đó tôi không ở nội trú, không bị bọn côn đồ trong trường bắt nạt, không ăn cái cơm giống cơm cho lợn, tôi có thể thi vào Đại học Bắc Kinh. Coi cậu cầu xin được gì, nhưng Trương Thiên nói cũng không phải vô lý. Nhìn Trương Thiên, đeo kính, hình tượng giáo viên nghiêm túc. Các bạn nữ chắc hẳn coi mình là giáo viên trường. Không đi ký túc xá nam sinh sao? Lời nhắc nhở này của Trương Thiên, Võ Tòng nhớ tới con trai của tổ trưởng Thường, quản lý dự án tương lai của mình Thường Phát Bình. Có chứ, cũng đi ký túc xá nam sinh, xem cháu của tôi, tên Thường Phát Bình, đến ký túc xá nữ sinh. Trương Lan có ở phòng này không? Chưa thấy Trương Lan đến đây. Cô bé, phòng ký túc xá của các em có bao nhiêu người ở chung? 24 người, anh là giáo viên à? Đúng, tôi là cậu của Trương Lan. Trương Lan ngủ ở giường nào? Ở đây, một ký túc xá có 24 người, 2 người ngủ chung một chiếc giường. Không lạ là sao Trương Lan không muốn đi học. Con gái của chị, cháu gái ruột thì tuyệt đối không thể ở ký túc xá được. Người làm cậu đầy suy tư, tìm một căn phòng rộng rãi, yên tĩnh bên ngoài. Con có thể tự nấu ăn, ra khỏi ký túc xá này. Trương Thiên phì cười. Võ Tòng, cậu diễn đạt cũng rất giống đấy. Trương Thiên, tôi nói cậu là giáo viên mà. Tôi nói sai à? Không, cậu nói đúng, cuộc sống của học sinh nội trú cũng quá vất vả. Ngày nay, điều kiện như vậy cũng là tốt nhất đối với trường trung học nông thôn. Đi tham quan ký túc xá nam sinh một vòng, hỏi thăm xem Thường Phát Bình học lớp 8 ở ký túc xá nào. 2 người đến trước cửa ký túc xá này. Họ Thường, tính tình cũng rất cứng đầu. Tao đánh mấy đứa học sinh làng tiểu thúy các ngươi. Trương Thiên, cậu là giáo viên mà. Được rồi, kiểm tra ký túc xá với tư cách giáo viên trường. Những học sinh nội trú có lẽ sẽ không quá ghét bỏ 2 người. Võ Tòng gõ cửa ký túc xá. Mở cửa ra xem bên trong thế nào. Võ Tòng từng học tại trường này 8 năm trước. Bên trong thế nào? Hắn tưởng tượng ra được. Những ngày này, học sinh nội trú mang theo học phí, tiền ăn, vé ăn. Có bọn giang hồ đến đây gây rối. Cách đây 8 năm, Võ Tòng từng bị bắt nạt 2 lần. Lần đầu cậu chịu đựng, nghe lời chị, cậu học hành chăm chỉ. Lần thứ 2 không chịu nổi nữa, cậu siết chặt nắm đấm đánh lại, nhưng cậu không đánh lại được 4-5 người. Võ Tòng bị họ đánh cho mũi sưng mắt thâm. Chị cậu nuôi cậu học không dễ dàng. Người quân tử báo thù thì 10 năm cũng không muộn. Mối thù đã trả được, cậu cũng trở thành tên lang thang nổi tiếng. Nhưng dù Võ Tòng lang thang ở đâu trong thị trấn, cậu tuyệt đối không đến trường trong thị trấn. Tình hình 8 năm sau vẫn như vậy. Mở cửa, xem ai ở trong đó bắt nạt cháu tôi. Bên trong vang lên tiếng xô xát và la hét. Cánh cửa bị kéo ra, Võ Tòng xông vào. Thượng Phát Bình che mũi đang chảy máu ra, mắt cũng bị đánh sưng không mở nổi. Thầy cô, em không chịu thua. Ồ, Võ Tòng sao mày chạy tới đây rồi? Vương Học Quân, mày đã 18 tuổi chưa? Võ Tòng một nắm đấm thẳng vào mũi hắn ta. Mày đánh cháu họ của tao một cú, tao trả lại cho mày. Phía sau Vương Học Quân còn có 2 thằng đàn em đi theo. 2 đứa quỳ xuống, chúng nó cũng biết Võ Tòng, biết là kẻ khỏe mạnh không nên động vào. Võ Tòng thật sự dám rút dao chém cả 2 người, run run mà quỳ xuống. Các người đánh 3 tên kia đi. Chỉ cần đánh không chết thôi, đánh cho đã đi, đánh đi. Mấy người làm gì mà đứng im? Mấy thiếu niên mặt đều ngơ ngác như không hiểu chuyện, như không liên quan tới họ. Võ Tòng trong lòng nung nấu cơn giận dữ, muốn lao lên, đạp Vương Học Quân một cái cho đã ngứa cái chân. Bị Trương Thiên kéo lại. Võ Tòng bình tĩnh đi, sự việc này có cách xử lý tốt hơn. Có cách xử lý tốt hơn à? Mấy người không muốn đánh lại phải không? Tôi hiểu được, mấy người ra ngoài đi, các em ra ngoài theo tôi. Trương Thiên đeo kính, mặt trắng trẻo, giọng điệu như thầy cô. Mấy học sinh nội trú lớp 8 nghe lời anh ấy, tất cả ra khỏi phòng ký túc xá. Sau khi ra ngoài, Võ Tòng quay lại khóa cửa. Vương Học Quân cướp của em mấy tệ? 2 tệ. Còn em thì bao nhiêu? Còn em này, 5 tệ. Võ Tòng liếc nhìn mấy phòng ký túc xá kế bên. Vương Học Quân không thể nào ngang nhiên đi tới phòng của Thượng Phát Bình trấn lột tiền. Họ bắt đầu từ phòng đầu tiên rồi đi dần lên. Cửa đóng lại thì học sinh trong phòng lặng lẽ lấy tiền ra, kêu trưởng công an thị trấn tới xử lý. Nói cho tôi biết, các cậu có dám làm chứng không? Cảnh sát có thể can thiệp không? Tại sao cảnh sát không thể can thiệp? Họ đang cướp của, tội rất nặng.
Thầy cô nói cảnh sát chỉ giữ họ 3 ngày rồi thả. Tôi sẽ lo vụ này. Không được, chúng ta đi báo cảnh sát. Võ Tòng nhìn chằm chằm những đứa trẻ này, chúng cần vài câu động viên. Võ Tòng cố gắng động viên mấy đứa nhóc. Các em đừng sợ, với số lượng các em đứng ra, chứng minh 3 tên đó cướp tiền. Hôm nay chúng bị xếp lộ bắt đi, chúng sẽ ở trong tù ít nhất 3 năm. Đừng lo, bọn chúng sẽ trả thù các em giữa đường. Trương Thiên quay lại kiểm tra mỗi phòng ký túc xá, gọi học sinh bị cướp ra ngoài. Theo lời Võ Tòng, Vương Học Quân đi từng phòng, mỗi người ít nhất 2 tệ, nhiều nhất 10 tệ, đều bị trấn lột. Trương Thiên đi lên văn phòng gọi quản lý ký túc xá, nếu hiệu trưởng ở đó gọi hiệu trưởng, nếu phó hiệu trưởng ở đó gọi phó hiệu trưởng, gọi tất cả các thầy cô. Người đứng đầu trường phải tham gia, chuyện này mới có thể giải quyết tốt được. 3 người họ bị khóa trong ký túc xá, cửa sổ có thanh sắt, không thể trốn thoát được. Tôi dẫn đám trẻ này đi trình báo công an. Võ Tòng có cách xử lý tốt, các em cùng tôi đi trình báo công an. Điều những đứa trẻ này muốn là cuộc sống này có người dẫn đầu, ai không đi thì không xứng làm bạn của tôi. Võ Tòng kéo Thường Phát Bình đi, sau lưng có hơn 20 học sinh lớp 8 bị cướp tiền. Đến đồn công an trong thị trấn. Võ Tòng, chuyện gì thế? Sếp Lộ ơi, chúng tôi trình báo một đám lưu manh. Vương Học Quân cùng 2 đàn em trấn lột tiền học sinh. Nếu mấy em học sinh không giao hết tiền cho bọn chúng sẽ bị đánh. Chuyện này giải quyết thế nào? Chú công an ơi, không quan tâm sao? Để đám lưu manh trên đường tùy tiện vào trường, tùy tiện vào ký túc xá của chúng tôi, tùy tiện đánh người. Những học sinh khác sau lưng cuối cùng cũng lên tiếng. Chú công an ơi, thật không quan tâm sao? Hôm nay bắt họ, mai có thả họ không? Chú công an ơi, chúng nó mang dao vào hăm dọa. Trưởng công an thị trấn nói lớn, không tuân thủ pháp luật, mọi người hành động. Hơn 20 học sinh đi sau 7-8 cảnh sát. Mọi chuyện giao cho sếp Lỗ xử lý. Võ Tòng tôi tin sếp Lỗ sẽ xử lý vấn đề này một cách nghiêm minh và triệt để nhất.